Rồi, hàng hiếm nha mọi người. Lâu lâu mới có một cái vỏ đầu lẻ CP Lut 110 ống hơi nha anh em. Đó, vỏ đầu cực đẹp, rất là đẹp luôn, rã máy lần đầu nè. Anh em nhìn mặt ron kilat là biết rồi. Rồi, cái vỏ đầu này mình bán bao gồm vỏ đầu full nắp, không căm cò nha anh em. Lò xo chén móng đầy đủ. Bao anh em là vỏ đầu cực đẹp, nguyên zin, không lỗi. Thì cái vỏ đầu CP Lut 110 này mình bán cho anh em với giá là một chai nha anh em. Một chai như hình nha. Đó, vỏ đầu ống sắt là cái cục bơm ở trên. Hình sao hàng vậy, hàng rất là đẹp. Đó, anh em nhìn màu nhôm là biết rồi. Lâu lâu mới có nha anh em. Đó, anh em nào bữa hôm nay hỏi cứ alo mình nha. Một cái duy nhất, vỏ đầu City Blue 110 ống hơi nha anh em. Không căm cò nha. Anh em mua về gắn vô quay rim xài ok bình thường hết. Đầu này là xài cam hai lỗ nha anh em. Đó, ba anh em là vỏ đầu nguyên zin nè, rã máy lần đầu à, tất nhiên là chảo zin rồi, chưa vớt hạ lỗ buri cũng zin luôn. À, một chai nha, anh em cần alo mình